Đây là Jordan, quốc gia nằm trên khu tam đại lục địa giáp ranh giữa Âu Á và Phi. Chào mừng mọi người đã tới Amman, thủ đô của Jordan. Salam Jordan. Salam Jordan. Ca sẽ chỉ cho mọi người cách để nhập cảnh vào Jordan mà không cần visa và tốn ít tiền nhất. Không ngờ nó đơn giản quá gì luôn hả? Chào mừng đến với Aqaba. Và mình đang trong hành trình đi từ Ai Cập, Jordan cho tới Israel. Welcome to Egypt. Quốc gia này giáp biển đỏ và có nhiều địa kỳ thú như là thành cổ Petra huyền bí và biển chết nơi thấp nhất trên trời đất. Welcome to Jordan. Hãy cùng đồng hành xây dịch khắp thế gian trong tập này và chúng ta hãy cùng đi tới Jordan nhé bà con. Từ Ai Cập để đi qua Jordan thì mình sẽ đi đường bộ để tiết kiệm chi phí, nhưng mà phải đánh đổi về thời gian, đi tới gần hơn 12 tiếng. Ở thủ đô Cairo thì mình đã bắt GoBus để đi tới biên giới với Jordan. Xe sẽ đi qua kênh đào Suez để mà đi tới bán đảo Sinai. Khu vực này thì giáp nơi chiến sự là dải Gaza, nên an ninh rất là bị thắt chặt, nghiêm ngặt luôn. Thời gian di chuyển đã quá lâu rồi, còn bị ngừng lại để mà quân đội kiểm soát liên tục luôn, nên bị kéo thêm thì giờ. Và lòi xuống tất cả hành lý, nó ngủ ngon lành. Có thức về làm gì vậy? Sao đó chưa tới chỗ làm thủ tục xuất cảnh mà ta. Trời, xe cũng phải chạy ngang đây quét luôn kìa. Người cũng bị quét luôn. Trời ơi, nửa đêm phải xếp hàng trong thời tiết lạnh lẽo thế này. Làm gì ta không biết vụ gì luôn. Trời như đánh bom kênh đào gì đó chứ kiểm kỹ không biết. Đang buồn ngủ. Kênh đào Suez, kênh đào chứ đâu phải là đập đâu. Cái đập ta mới làm cái ghê chứ cái này là kênh đào thôi mà. Cái này cũng chưa làm thủ tục xuất cảnh mà sao kỳ vậy? Quét cái ghê vậy. Giống như đi qua cửa khẩu nha. Trời, đang gì mà cái trạm quá trời lớn rồi, giờ khủng ghê. Đóng trạm quét luôn. Giờ lên xe đi tiếp hả ta? Giống như khu công nghiệp vậy hết trơn. Nhìn lớn ghê. Phía trước mình là kênh đào á, chuẩn bị băng qua kênh đào Suez nè. Quân đội nhiều quá nè. Sáng sớm hôm sau thì xe dừng ở một thánh địa cực kỳ quan trọng để mà đón trả khách. Đó chính là tu viện Thánh Caterina nằm dưới chân núi Sinai. Một địa điểm hành hương quan trọng không chỉ với Thiên Chúa giáo mà còn với Hồi giáo và Do Thái giáo. Giờ thì mình mới biết đây chính là nơi mà nhà tiên tri Mô-xê đã thấy bụi cây cháy. Rồi Mô-xê còn nghe Chúa phán yêu cầu ông phải cởi dép ra vì đang đứng trên đất thánh. Chúa nói đã thấy được nỗi khổ của dân Do Thái ở Ai Cập và giao cho Mô-xê nhiệm vụ là giải phóng dân Do Thái về miền đất hứa. Tại nơi đây thì Chúa còn thuyết giảng về thập giới, tức là 10 điều răn cho Mô-xê. Dành cho những ai chưa biết về nhà tiên tri Mô-xê, thì Mô-xê là sứ giả của Chúa đã giáng 10 tai họa xuống Ai Cập cổ đại, khiến cho Pharaoh hoảng sợ mà thả tự do cho dân nô lệ Do Thái. Chúa còn giúp Mô-xê tách đôi Hồng Hải để mà đoàn người Do Thái có thể vượt qua trước khi quân lính của Pharaoh đuổi kịp để mà có thể trở về miền đất hứa. Ngày nay thì đây là một trong những nhà thờ cổ nhất trên thế giới, được xây vào thế kỷ thứ tư, thánh địa tâm linh của Thiên Chúa Do Thái và Hồi giáo. Tiếp tục hành trình, xe buýt chở khách chạy tới biên giới với Jordan. Chỗ này sao mà nó hết sức hiệu quạnh như vậy? Chắc là do thập kỷ xung đột nên vùng này hoang phế, không ai dám đầu tư vô xây dựng khách sạn hay là resort, dù có một cái bờ biển dọc theo Hồng Hải dài và đẹp như thế này. Cuối cùng thì chỉ còn sót lại nhóm mình duy nhất được thả xuống trạm cuối cùng, mà không biết là chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo. Có nói gì khúc này không? Ôi sao giờ xuống đây rồi? Ở đây là đâu vậy? Đây Ta Bà Ha, giống như Ta Bà Ha. Ủa sao Đúng, mình đi giờ... Ta Bà Ha luôn trời. Ủa có đặt xe hả? Phải cho đường xe này rước đi đã. Cái ông á, anh trên xe á, ông có đưa điện thoại, ông có giới thiệu cho cái ông khách sạn á. Nói chuyện với Khải nè. Ông đó kêu ông đem xe tới ông rước tụi mình về đó. Khúc này là không có dân cư luôn á, chỗ này nè. Đang ngủ lại một đêm rồi mai mới đi hả? Hay đi luôn? Mà từ đây là Bến Đi luôn bơi biển. Bơi biển. Từ đây là Bến Phà còn mười mấy cây lận. À mà có một chuyến ngày à. Bến Phà luôn ha. Ở đây đâu có dân cư đâu, xe chạy đây chứ ta. Điểm này điểm cuối hả? Thích cha cũng mang tới rồi. Một cái nơi đồng không mong quạnh, Ta Bà Ha. Hôm đi Ta Bà Ha đó. Đi Ta Bà đó. Đây. Ta bà kìa. Ta Bà luôn. Rồi lên. Ở đây không có xe buýt, không có taxi, giờ phải đi xe này 25 đô. Rồi không ngờ có một ngày mình lặn lội ra tới đây luôn á. Đây, đi ra Hồng Hải biển đỏ chơi. Đây là bán đảo Sinai nha, bán đảo Sinai. Không biết sao mà hả? Kiểm soát gì mà thấy ghê vậy. Bán đảo Sinai thuộc về Ai Cập mà. Tối qua mình đi xe đi từ Cairo đi qua tới bên này
Trời ơi, gì đâu mà chút xíu cứ ngừng lại kiểm tra xíu cái quân đội lên cái hỏi hộ chiếu, hỏi đâu cả chục lần vậy đó. Jackbus là một cái hãng của Jordan đó, một tuần chạy có 2 chuyến rồi, bởi vì mà mình phải bắt GoBus. Bắt GoBus đi tới đây là Taba nha. Bởi vì bà con nào mà muốn đi vượt biên theo kiểu như mình cũng phải cân nhắc 9 giờ tối ngày hôm trước mà tới 11 giờ trưa ngày hôm sau mới tới. Một tuần tàu đi qua Jordan hình như là chỉ có 3-4 chuyến thôi. Bởi vì mà mình phải kiếm một cái chỗ để nghỉ qua đêm, rồi ngày hôm sau thì mới có thể bắt phà và đặt vé đi được. Nhà nghỉ này chỉ có nhiều 15 đô một đêm thôi, 300-400 ngàn. Nó tối qua ngủ trong mấy cái lều này nè. Cái này gọi là resort tiêu chuẩn Ai Cập nha bà con. View biển luôn chứ không phải nhận dừa đâu ha. Rồi thay đồ gì ta rình ta chặt ra chụp thấy trông hết luôn á. Giống như dưới quê mình nó chòi cà phê ôm ghê. Chị thấy nó gần dễ sợ nha. Chị thấy tòa nhà luôn kìa, bây giờ trong rồi chị thấy tòa nhà luôn kìa phải không? Đó. Thì đó đèn không á. Trời ơi, gần xỉu luôn á trời. Quá trời đèn luôn kìa. Nhìn có mấy cây số luôn ha. Đây là nơi giao nhau của 4 quốc gia lần nha. Đây là Ai Cập, bên kia là Ả Rập Saudi, còn xéo hướng này là Jordan và trên này đó chính là Israel. Đó giờ nghe Hồng Hải biển đỏ giờ mới thấy tầng Bắc mà biển ta xanh đẹp lắm nha, chứ đâu có màu đỏ đâu. Nghe người dân có nói là khu này cánh đánh bắt hải sản nha, bởi vì khu này thuộc chủ quyền của nhiều quốc gia nên không có cho tàu thuyền đi vô đây, không có cho đánh bắt gì hết trơn. Bởi hải sản ở đây nè, thấy hả? Không phải ăn lương ăn trạch biển. Rồi con trạch biển quá trời nhiều luôn. Dưới đây nè, mà ngâm con gà xuống mà nó đánh mùi lại nó ăn, nó xé con gà, có nát bét con gà luôn. Ôi, Ôi nó cắn luôn kìa. trời ơi, Ôi ghê quá. nó xanh lắm rồi kìa. Nó cắn kìa. Trời ơi. Ồ kêu trời ơi. Luôn. Rồi nó cắn nó xoay vòng luôn kìa. Kìa kìa. Trời nó ăn gà của mình rồi. Khu này đã ghê nè, để ăn sáng, ăn trưa, ăn chiều, ăn tối. Nhóm mình thì đi chợ gần đây, vô siêu thị mua đồ bắt thì ghê luôn. Tại này khu này hẻo lánh á, rồi sau đó tự nấu ăn luôn. Vậy hấp dẫn quá vậy. Rồi cảm ơn ông chủ nha. Phục vụ cho quý khách đến từ Việt Nam. Đã vậy. Ở Việt Nam luôn trời. Ở Việt Nam tại Món gì Ai vậy? Cập. Món gì vậy? Gà xào sớt, mì xào hải sản nhưng mà thiếu hải sản nha, chỉ có rau củ thôi. Còn nước mắm, nước tương đồ đầy đủ nha. Đi chơi thì phải đem theo đồ Việt Nam, mình gia vị mình tự nấu. Ngủ sâu quá luôn. hả chồng? Tại vì quá đuối rồi chồng. Ngủ sâu luôn á. Trời sao ngủ nó không Ngày hôm trước mình đi xuyên đêm có ngủ luôn gì đâu. Have you been to Jordan and Israel? No. Do you need a visa for Israel? Also Jordan need a visa. Not a visa, but I need something stamp in my passport. So is there many Israeli come here for travel? Before the war, yeah. Yeah, they cross the border, come Yes. here. Yeah, it's Now easy for no them. more. Yeah, no. Yeah, because of the war with Gaza, right? Chị giải Gaza chơi không? Được không? Mình dắt đi kìa. Đi đi. Egypt or belong to Palestine? No, Gaza in Palestine. Palestine. Yeah. Vậy là cái đó thuộc Palestine. Ăn xong mình di chuyển ra bến phà làm thủ tục xuất cảnh của Ai Cập để băng biển đỏ nha. Đây đi Tà Bà Ha là có thiệt nha. Này chắc mình là một trong những người Việt Nam đầu tiên đi đoạn đường này luôn á. Gặp ngay đoàn đi hành hương của người Hàn Quốc nè. Đâu có chục người luôn cùng đi qua Jordan đi hành hương. Đây nè. Ồ đây là bến cảng nè, ở Tà Bà Ha. Đây là tàu AB Maritime. Mọi người lên đây, lên trang web này để đặt vé để đi qua bên Jordan nha. Đi du thuyền xuyên biên giới luôn, vé 70 đô. Yeah, ok. Ok, rồi lên. Rồi một đi không trở lại nha. Hay là muốn trở lại? Đi luôn. Lên. Tàu em trời chứ. Tàu 5 sao nha. Ghế nào? Im lắm à. Ghế nào ngồi? Cái này có bán đồ ăn nước uống nữa nha. Đây có hình của 3 nước. Nước nào cũng toàn di sản không à. Ai Cập nè. Đây Jordan. Còn bên đây là Iraq. Đi 3 nước luôn. Người Việt Nam này bây giờ có thể xin visa Jordan, xin online luôn. Nghe đồn là có visa Mỹ hay là Âu với visa Anh còn hạn. Trong vòng 6 tháng thì sẽ có thể xin tại cửa khẩu. Còn mình thì visa đã hết hạn rồi, mấy cái visa quyền lực hết hạn rồi nên mình phải xin online. Xin online thì tải ứng dụng về. Rồi người ta sẽ hỏi mình là muốn
trả tiền tại cửa khẩu hay là trả tiền ở trên mạng. Mình thì chọn trả tiền cửa khẩu. Và nếu mà có Jordan Pass thì sẽ được bao luôn cái tiền phí visa Jordan nha. Ôi tạm biệt Ai Cập nha. Bây giờ thì tàu vừa cập bến vô Jordan. Bên trên này là Israel nè bà con. Nó đây là Hồng Hải. Bây giờ sẽ làm thủ tục nhập cảnh vô Jordan nha. Là đầu tiên đi từ nước này qua nước kia mà không có chuẩn bị visa gì hết trơn. Nguyên đoàn 6 người không ai có visa Jordan hết trơn. Giờ vô nhập cảnh coi có chuyện gì xảy ra không. Mình vừa không chỉ bước qua biên giới của hai đất nước là Ai Cập và Jordan, mà là đi xuyên qua châu lục luôn nha. Từ châu Phi mình đã tới được châu Á, băng qua Hồng Hải. Ôi ôi đã quá, biển rất là đẹp. Coi kìa, biển xanh rờn luôn, gì đâu mà đẹp dữ vậy trời. Thời tiết cực kỳ đẹp, xung quanh toàn là sa mạc, núi gì đâu mà bạt ngàn luôn. Thôi bây giờ chúng ta hãy cùng nhau xuống để nhập cảnh vô Jordan rồi đi khám phá đất nước cực kỳ đã này nha. Đi Aqaba nha. Đó là một thành phố gọi là đặc khu kinh tế của Jordan. Đã có cách đi Jordan không cần visa rồi bà con ơi. Hôm qua mình rất là bất ngờ khi mà tới hải quan ha. Mình đã chuẩn bị visa đồ này kia hết rồi, chưa có đóng tiền thôi, chỉ cần tới hải quan và đóng tiền nữa là được nhập cảnh. Vậy mà khi mà tới hải quan hả, hải quan đóng dấu một cái bụp, không có kiểm tra gì hết trơn á. Kỳ trời, sao đi không tốn tiền chứ không cần visa nhập cảnh luôn rồi. Không ngờ nó đơn giản quá gì luôn hả? Sao dễ vậy, không có kiểm tra visa gì hết trơn, trời lạ lùng. Làm sợ gần chết luôn rồi hộp. Nó đi Israel được vậy không ta? Đi đường bộ luôn đi. Có cái nào hộ chiếu Việt Nam mình mạnh rồi đó. Mà mình không hay á, hộ chiếu mình mạnh mà mình không hay không ta? Mình cầm đi tới đâu cũng được đóng hết trơn, khỏi visa. Mạnh ngầm á. Mình cũng hú hồn luôn, không lẽ hả? Jordan đã miễn visa cho Việt Nam mình hay sao? Vậy không phải đâu. Đây là khu đặc khu kinh tế, bởi vì mà visa miễn phí vào Jordan nha. Một cái chính sách rất là đặc biệt. Thấy cưng cái thành phố này ghê, bởi vì miễn visa cho mình. Sau này nếu mà mọi người đi đường bộ từ Ai Cập hoặc là Ả Rập Saudi mà tới Aqaba thì sẽ được miễn visa nha. Không cần đóng tiền, không cần xin trước visa gì luôn, chỉ cần nhập cảnh rất là bình thường thôi. Quá trời đã. Và được ở tới 30 ngày lận. Nhờ có cái sông rồi, cái biển rồi. Bên đây người ta sạch sẽ không? Cho nên chính đó là chính cách ở đó, cách ở văn minh hơn, ý thức hơn. Duy nhất là khi mà tới Aqaba thì mọi người lưu ý là ở đây sử dụng định vị vị trí không có được nha, không có chính xác. Bởi vì mà không tải ứng dụng để đặt xe được. Do là Israel phá sóng. Israel sợ phi tiễn chiếu vô, bởi vì mà phải phá sóng. Cái định vị của mình trên Google bị lệch tùm lum hết trơn. Mình đang ở Aqaba nhưng mà định vị lại tuốt ở trên Amman, thủ đô. Kỳ cục gì đó. Từ đây đi lên Wadi Rum là khoảng 1 tiếng. Mình sẽ đi xe lên đó đi chơi. Rồi sau đó mình sẽ đến Petra và Amman. Cùng khám phá Jordan nào. Very nice to meet you. Thank you. Thank you very much. You are a good man. Rồi. Này là giống như quý nhân của mình, nó giúp đỡ mình rất là nhiều khi mà lần đầu tiên mình tới Jordan. Thank you. Trời đâu không ai trời. What do you think about Vietnamese? Very good people. What do you think about her? I marry her. Mới gặp là mê về Việt lắm luôn. Vietnamese woman, good? Beautiful. Beautiful. Very beautiful. Compared to And others. very, very respectful. Thank you. And I wish I see you again soon. Tiếp theo, hãy cùng theo chân đoàn của Fahoka để tới với thung lũng mặt trăng Wadi Rum, một trong những thắng cảnh thu hút khách du lịch bậc nhất ở Jordan. Wadi Rum là một cái công viên quốc gia toàn là hoang mạc hẻo lánh, cách thành phố Aqaba là khoảng 60 cây số và thành cổ Petra là 100 cây. Giá để đi vô cái khu này tham quan là 7 dinar, tức là khoảng 250k cho một người. Tới đây thì bạn sẽ được ở qua đêm trong những cái căn lều hạng sang như thế này. Đầy đủ tiện nghi trên sa mạc hoang vu tới nỗi mà sợ ma thấy mụ nội luôn. Phòng mình ngủ tối qua nè mọi người. Một cái khu cắm trại ở Jordan, đây là Wadi Rum nha. Một cái nơi rất là nổi tiếng ở Jordan. Hầu như thì ai tới Jordan cũng phải đi sa mạc, ngủ ở trên hoang mạc này hết trơn á, xung quanh núi non rồi. Trời ơi, tối qua ngủ thức dậy thấy trăng sao rồi sáng bừng luôn. Con cái là quá trời lạnh, sao tối ngày đi ngủ sa mạc vậy trời. Bữa đi ngủ Ai Cập còn đỡ lạnh hơn đây. Tối qua nó rét mà không muốn ngủ nghe gì nữa chứ. Tào lao tào lưa tùm lum, để ra đây ngủ hỏi tà le luôn. Có rất là nhiều những cái khu liều cao cấp thế này và mình phải liên hệ trước để mà đặt chỗ. Thì người ta sẽ cho xe Jeep ra để mà đón đoàn ở cổng rồi chở vô bên trong. Cũng như là sẽ bao gồm luôn ăn uống và tour đi tham quan vòng vòng ở trong này luôn đó. Hey, snack.
Có rắn nha, nó có kìa. Nấu trà nha, nấu trà trên sa mạc. Cooking snake. We cook tea. We cook some tea. Wadi Rum cũng là nơi sinh sống của người Bedouin, là một nhóm người du mục Ả Rập chăn nuôi gia súc, đã sống ở trên hoang mạc như thế này hàng ngàn năm qua. Người ta rất là hiền lành và thân thiện nha. Mấy cái cô nào mà đi qua đây du lịch mà thấy mến rồi thì có thể kết duyên làm phò mã hoàng tử Ả Rập của đời mình luôn. Gió hộ còn tạo gió nữa. The Bedouin technique. Cái vái quạt. Good man. Quá sáng tạo. Mùa đông rất là lạnh nha, mùa thấp điểm. Không có ai đi hết trơn, chỉ có nhóm mình đi thôi. Đây là chợ 40 dinar để cho để ở khoảng 1,4 triệu. What's the name of the food? This is kabsa. Kapsa. It's called kabsa. Món đặc sản. Chicken and rice. Chicken rice. Đây là cơm đặc sản của Jordan nha. Cơm xào với gà. Rau ngâm chua ngon ghê luôn. Chua không có salad trộn nữa. Không, 3 loại salad đều ngon hết nha. Cơm cũng ngon nữa nha. Ăn đó hợp khẩu vị luôn chứ không khó ăn. Ngày hôm sau thì nhóm sẽ khởi hành đi Petra, tạm biệt những cái đồi cát tĩnh lặng vô hồn và mấy cái dãy núi không mấy ấn tượng cho lắm. Mình nghĩ thì chỉ có những tâm hồn nào mà mê khám phá mới dám ngủ qua đêm ở một cái nơi lạ quắc và heo hút như thế này, chứ mấy người mà nhát nhát có cho tiền cũng không dám ngủ ở đây. Giờ thì đoàn mình sẽ đi đến một thành cổ nổi tiếng nhất ở Jordan nha anh chị em ơi. Từ đây thì có xe buýt đi thẳng tới Petra luôn nè. Good. Good friend. My student. Chào mừng mọi người đến với Petra, Jordan. Áo dài Việt Nam, áo dài truyền thống Việt Nam đi khắp thế gian nha. Ồ, không có người luôn nè. Mình chụp lúc này là không có người luôn. Họ ca đang ở Petra, thành cổ của người Nabatean. Sáng sớm tại Petra, một thành phố còn yên nồng trong giấc ngủ. Rồi, bây giờ là 8 giờ mà còn mặt trời chưa mọc nữa. Đây, I love Petra. Đi vô đây mua vé nè, 50 giây đi. 1,6 triệu, 1,7 triệu luôn, trời ơi. Đây là bản đồ tổng thể của khu Petra nha. Theo như mọi người gợi ý là mình sẽ đi từ cổng này nè, mình mua vé rồi sau đó mình bắt xe đi ngược ra cổng sau, đi tới đây, rồi xong mình mới đi bộ vòng ra bên ngoài ngược lại. Chứ nếu không là mọi người phải đi bộ từ cổng chính đi vô đây tham quan rồi đi ngược ra chiều y thinh vậy nữa. Mà trong khi mình đi tới đây rồi mình đi bộ ngược ra 3-4 cây số gì đó thì sẽ tiết kiệm được thời gian hơn mà mình không mất công phải quay lại đường cũ. This is your house, right? This is your house. You live everywhere. Yeah, I'm everywhere. Ôi xe dữ dằn luôn. Ông chú này là ngày xưa là làm bên bộ tư lệnh gì đó, bây giờ nghỉ rồi đi rồi giống như là đi cứu hộ mấy cái người mà bị lạc trong sa mạc rồi đó. Nhét vô. Ôi. I have a two wife. Chú ơi, có 2 vợ kìa. Có 2 vợ Việt Nam luôn. Có cờ Jordan treo trước phía trước nữa nè. Rồi, xe bán tải mà nhét 6-7 người vô. Một buổi sáng quá trời đẹp, quá trời hoang vu. Nhìn về trước đây là một cái thành phố ngày xưa nha. Ở Petra này người ta xây nhà ở trong, xây nhà hang mấy công trình ở trong, xuyên qua những cái hẻm núi này nè. Mà mình phải đi vô trong 3-4 cây số mới tới. Đây là cổng sau nha, mới nói mình có nói rồi đó, đi cổng sau thì rất là thuận lợi. Mọi người đi một mạch cái mình ra cổng trước luôn. Tránh đường vô cho xe thiết giáp đi. Trên này sao xe thiết giáp không chạy, hay gần Israel nên nó như vậy. Tới đường này là mình phải đi đường đất rồi nè, từ đường nhựa chuyển qua đường đất rồi. Kìa bà chó tới kìa. Nó kêu nó chạy xuống nè. Đi qua khỏi đoạn dốc này thôi là mình sẽ tới được trung tâm của cổ thành Petra. Cách đây khoảng 2.000 năm rồi nha. Thì đây là một cái vương quốc mà cùng thời với Ai Cập cổ đại ngày xưa vào khoảng thế kỷ thứ 2 trước công nguyên. Lúc đó thì Ai Cập đã bị La Mã chiếm đóng rồi. Còn ở đây là một cái kinh đô, để qua một cái kinh thành hoàn toàn độc lập. Và họ đã xây cho mình rất là nhiều công trình còn để nguyên cho tới ngày nay. Bây giờ chúng ta hãy vào xem tận mắt chứng kiến những công trình vĩ đại tuyệt phẩm của người Nabatean. Trời ơi, quân đội ở đây dữ rồi ta.
Sao xe thiết giáp đây nhiều quá vậy? Nè, đó mọi người thấy hả? Mình đi Jordan mùa này cũng rất là vắng người, bởi vì ông kia ông nói là do tình hình chiến sự ở Israel với Gaza đó, nên người ta sợ đi qua nước láng giềng là Jordan, cũng sợ ăn phi tiễn luôn. Bởi vì mà không ai dám đi chứ. Du lịch một nước gây chiến sự thôi mà nước láng giềng mấy nước xung quanh cũng chịu chặn, là chung hoàn cảnh là không có khách du lịch luôn. Ế độ. Nè, đây mình thấy được kiến trúc La Mã rồi ha. Khi mà La Mã chiếm đóng khu này vào khoảng thế kỷ thứ 1 sau công nguyên thì nơi này rất là thịnh vượng nha, và đây còn là con đường chính. Ở đây có ngôi đền gọi là Great Temple rất là lớn, nhưng mà giờ đã bị sụp hết rồi. Rồi đây là khu trung tâm của Petra cổ thành ngày xưa, rất là nhộn nhịp tấp bật, giống như là Long Xuyên, An Giang mình giờ vậy đó. Đông người nhộn nhịp, người ta đi tới đi lui rồi ì xèo luôn, rồi hàng quán hai bên đường là nhiều lắm. Vậy bây giờ là Thới Thành rồi ha. Thôi bây giờ mình thẳng đường này là mình sẽ tới khu lăng mộ nha kìa. Thấy điêu khắc chạm trổ ở trên những cái vách núi đó là mấy cái lăng mộ không á. Mọi người thấy sau lưng mình đó chính là quần thể lăng mộ nha. Các vua và gia đình các hoàng tộc sẽ được chôn cất mai táng ở trong này. Thì người Nabatean ngày xưa họ cũng có cách mai táng rất là đặc biệt, là sẽ đẩy vào cái hang đá, có những cái hố mà chôn tập thể nữa. Khi mà có dịch bệnh tới, số lượng người mắc quá lớn thì họ sẽ chôn vào những cái hầm mộ tập thể đằng kia. Còn nơi đây là dành cho các hoàng gia. Đây là Palais Tomb, tức là lăng mộ hoàng tộc. Lăng mộ hoàng gia là cao nhất, ở vị thế cao nhất nha, dành cho những người quyền quy. Được thiết kế giống như là một cái cung điện rồi đó, quá trời lớn luôn. Mà bên trong trống rỗng à, sao mà đột vô được trong hang luôn rồi trời. Hồi đó hồi xưa mấy quan tài đúc vô đây hả? Mặt tiền cũng đẹp mà còn đục vô hang vậy nữa ha. Trong đây giờ đâu có gì đâu. Wow, người ta đục đẽo rồi người ta còn tạo cột rồi nữa nè. Cột bự thứ ghê luôn trời. Trong đây là cái gì trong này ta? Ồ. Trời ơi, một căn phòng này vuông vức luôn. Mà người ta tạc vô vách đá nữa, thẳng băng luôn á, đều rang luôn trời. Nói quá trời gian rồi. Mấy chỗ này ngày xưa làm cái gì ta? Mà quá cao rồi kìa. Rồi mấy cái lỗ này làm gì? Đều rang luôn ha. Nè. Bởi vì Petra còn có tên là thành phố hoa hồng đỏ, bởi vì được điêu khắc trên đá sa thạch đỏ. Dưới đây còn có mấy cái hang nữa nè. Hang dưới này nhiều nhỏ nhiều lắm nha. Làm sao mà người ta đục đẽo trèo lên tới chỗ đó mà đục thành một cái mặt tiền đẹp vậy trời. Bởi vì người Nabatean ngày xưa họ đã biết xây dựng những cái công trình nhà lầu giống mình rồi ha, mà không phải là cắt lên mà là tạc vào trong vách đá. Nè, cho đây cũng có hang nữa nè. Hang này không biết làm cái gì nữa. Rồi dưới đây nữa nè, thôi giờ đâu có đường xuống đâu. Xuống đâu đường đâu cát bụi không à. Đó, bỏ hoang phế vậy đó. Mà ở trên quá trời đẹp, bị rào lại đâu cho mình vô tham quan đâu. Mà mấy công trình này bỏ hoang hết người ta. Cũng chỉ là suy đoán đây là hầm mộ thôi, lăng mộ của các hoàng tộc, hoàng gia, nhưng mà thực chất cũng không biết là nó là gì nữa. Bởi vì đâu có ghi chép gì đâu. Bởi vì Petra đã bị bỏ hoang sau một cái trận động đất khoảng thế kỷ thứ 3 sau công nguyên, thành một cái phế thành và bị bỏ hoang tới 500 năm. Trời ơi, lúc đó thì cát bụi rồi che lấp hết trơn rồi. Tới khi mà một người Thụy Sĩ họ tới đây, họ mới khám phá ra được người này chỗ này. Rồi Petra mới dần dần nổi tiếng. Nè, qua đây thấy dọc đây đẹp nữa nè. Cái chỗ hẻm núi này là mát mẻ rồi nè ha. Là bên luồn vô trong đây là khoảng 2 cây số nữa ra tới đường bên ngoài rồi. Trong này có quán cà phê đồ nữa nè. Petra là kinh đô của vương quốc của người Nabatean vào khoảng thế kỷ thứ 2 trước công nguyên, và họ tồn tại trong vòng khoảng 300 năm thôi. Sau đó thì bị chiếm đóng bởi người La Mã rồi người Byzantine, và sau trận động đất thì nơi này bị bỏ hoang. Mua vé vào đây thì không phải chỉ là đi tham quan thành cổ đâu, mà còn có thể đi tham quan một cái khu thắng cảnh là những cái hẻm núi rất là đẹp, giống như Grand Canyon ở Mỹ gì đó. Và đi xuyên qua hẻm núi thôi thì chúng ta sẽ được thấy
một ngôi đền treasure. Đây chính là kho tàng của cả Petra, quá đẹp luôn. Đây là có thể nói là công trình còn hiện trạng, giữ được hiện trạng tuyệt nhất ở trong quần thể của Petra. Quá trời cao luôn, đẹp nhất luôn. Ở đây mình có thể cởi lạc đà nữa nè nha, chụp hình. Trời, cởi lạc đà nhiêu hả? 5 JD hả? 3 là gần 200.000 là có người chụp hình cho mình luôn. Ôi đẹp quá. Chụp lạc đà ở chỗ này rất là hợp nha. Thật ra bây giờ người ta cũng không biết cái công trình này là một cái ngôi đền, một cái lăng mộ hay là một cái cung điện hay là nơi nhà ở nữa. Không có bất kỳ ghi chép gì hết. Mà bây giờ du khách cũng không được đi vô trong để tham quan nha, chỉ có thể đứng bên ngoài và chiêm ngưỡng mặt tiền. Quá trời lộng lẫy thôi. Kìa, đục vô tường mà còn có thể tạo ra cột rồi hoa văn đồ cao dã man luôn á. Ngoài ra thì có 2 cái vé để tham quan Petra nha, một cái vé vào ban ngày và một cái vé vào ban đêm là Petra by Night. Petra by Night thì mọi người chỉ có thể đi vào thứ Hai, 2, 3, 4, 5 thôi. Còn những ngày còn lại thì không có. Nhưng mà để vào trong này vào ban đêm là khoảng 8:30 tối thì mọi người phải có vé vào buổi sáng thì người ta mới bán vé đi vào buổi tối cho mình. Buổi tối thì đây người ta thắp nến đồ dọc ở đây nè, đèn dọc theo cái con hẻm đó, con hẻm núi rất là đẹp. Buổi tối lung linh luôn, rồi thấy sao trời đồ. Rồi ngoài ra người ta còn leo lên tuốt trên đó kìa để thấy xuống nữa nè. Từ đây mà đi bộ lên cái đỉnh đó là cũng cả 1 tiếng. Về đi 30 phút, rồi đi xuống 30 phút là 1 tiếng đồng hồ. Trời ơi, lên trên đó chụp xuống chứ đẹp lắm á. Thấy được bao quát nguyên cái thành này luôn. Ở dưới này còn có một cái hang ở dưới nữa nè. Giống như là bị vùi lấp á, rồi cái nền đất cao hơn. Chứ ngày xưa là cái trụ này còn cao ác đạn nữa. Ở dưới có tầng hầm nữa ha, mà không cho vô. Đẹp ghê trời, cột đồ còn giữ được tốt á. Hay là tao phục dựng lại ta? Nghi chắc phục dựng lại đó. Đây cũng là một trong những cái công trình bí ẩn nhất trên thế giới. Được tạc vào trong vách đá và ở trong những cái hẻm núi. Mà giá vé vô đây hơi chát ha. Tới 1,7 triệu người luôn. Người Nabatean là một cái tộc người, họ đã chọn Petra này để mà là kinh đô và định cư ở đây. Khi mà Petra rất là hưng thịnh, thời ở Thiên Trúc là lúc đó Phật giáo cũng rất là hưng thịnh luôn. Đó là thời của vua A Dục á. Này là vào khoảng thế kỷ thứ 2 trước công nguyên nha. Trời ơi, leo lên luôn rồi. Nè. Còn không? Người Nabatean ngày xưa họ bán dược liệu nè, hương liệu, gì trầm hương và vải dốc ở độ, bởi vậy mà họ rất là khá giả. Đặc biệt mà họ còn bán con nước nữa nha. Đây là những cái kênh rạch ngày xưa này, người ta dẫn nước vào bên trong. Và ngày xưa còn biết xuất khẩu nước qua những cái khu vực lân cận nữa. Bởi vậy mà họ rất là giàu có, hưng thịnh. Chỗ này ngày xưa rất là phồn thịnh luôn á trời. Giống như sống ẩn dật vậy đó, không ai biết rằng ở bên trong những hẻm núi là có một cái cả một cái thành phố cổ rất là hưng thịnh như vậy. Ồ, hồi đó mình coi Alibaba đó, 70 tên cướp đó. Là mấy tên cướp nó giấu vàng đồ ở trong mấy cái hẻm núi vậy nè, xong Alibaba mới phát hiện ra là cũng giống như là đi luồn vô trong. Rồi dừng ơi mở cửa ra là cái trời ơi, nguyên một cái hang động luôn. Chứa vàng không thì ra trong đây chắc cũng có mấy cái hang mà chứa vàng ngày xưa mình không biết, giống như kho bạc vậy đó. Là chứa ngăn khố của đế chế là nằm trong đó. Sau khi đi tham quan xong Petra thì chiều nay 5 giờ sẽ có Jackbus lên xe buýt để mình đi tới Amman. Từ Amman mình có thể đi tới biển chết. Đây, mọi người có tới Jordan thì có thể liên hệ với Jordan Adventure số điện thoại đây nha. When you want to call me, you want to put 00962. Yeah. And there 7 without 0. Ông chú này sẽ giúp đỡ mọi người tận tình luôn. Ok, bye bye, thank you a lot. Good luck. I hope you have a nice day. Bữa giờ mình đi thì thấy rất là nhiều đoàn từ Hàn Quốc họ qua đây để đi hành hương. Thay vì mình thấy các tín đồ Phật giáo thì có thể đi hành hương tới sông Hằng, cũng như là các tín đồ của Hindu giáo. Thì các tín đồ của Công giáo thì họ sẽ tới đây để mà tắm và rửa tội trên sông Jordan. Ciao. Chào.
Hai. Ủa sao không biết mình người tìm việc hả? Vậy để vào bên trong xem những cái di tích thì mình sẽ trả là 12 giây đi là khoảng 500.000 tiền Việt. Pho Hoka đang đứng đây đó chính là thánh địa của Công giáo cũng như là người Do Thái giáo. Bởi vì đây chính là nơi mà Chúa Giêsu đã làm nghi lễ thanh tẩy trên sông Jordan. Đây là sông Jordan nha. Sông này thì chia cắt giữa bên đây là Israel và Jordan. Sông này thì chảy từ hồ Galilee cho tới biển chết với chiều dài là 220 cây số. Và ở đây vị trí số 6, đây là một cái nhà thờ để tưởng niệm nơi Chúa đã làm nghi thức thanh tẩy bởi gì ta? Bởi John Tẩy Giả chính là người đã làm phép rửa cho Chúa Giêsu. Đây chính là nơi mà Chúa đã làm nghi thức thanh tẩy. Tất cả những di tích ở đây được xây dựng bởi chính Thống giáo Hy Lạp và còn rất là nhiều di tích khác. Nơi này rất là rộng nha, mọi người sẽ đi từ số 1 là nơi mà để mua vé, làm thủ tục, rồi mới đi vào trong đây có rất là nhiều di tích. Nhưng mà quan trọng nhất là cụm này là xa nhất nè, nơi sát biên giới với Israel luôn. Này là sông Jordan. Rồi đi xuống biển chết. Ồ cái dốc quá trời cao. Từ đây mà xuống dưới là sâu tới 400 mấy mét lần đó. Trơn lắm nha. Dính bùn nè coi nè. Vậy cộm có đôi dài luôn rồi. Xuống dưới tắm cực khổ gì. Ôi nó dính vô cái đôi giày dép nè. Tối qua mưa nữa chứ. Ây da, chợt té quá. Cái chỗ gì đâu mà quá trời dơ rồi. Chầm nhép. Hồ ở vị trí thấp nhất thế giới và có độ mặn cao nhất thế giới. Ra nói là cái hồ vậy chứ nó là biển, nhưng mà thật ra là cái hồ nha. Bên kia là Israel, bên đây là Jordan. Hồ này đặc biệt là mình không bao giờ chìm. Có mấy người muốn tới đây để quy tiên á, nhưng mà nhảy xuống cái nổi lên, xong cái giờ suy nghĩ lại cái sống tới giờ luôn. Nè dưới đây có mấy chòi người dân ta dựng lên là lấy lá của cây thốt cái gì, cây thốt nốt ha, cây chà là che lại để nướng hải sản. Rồi dưới này hải sản nhiều lắm mà trời. Chưa thấy muối đâu mà thấy bùn thấy sình không à. Mùi gì thúi dữ người ta. Ôi ơi nó dính gì nè quá trời, thấy ghê vậy. Thấy ghê chứ. Nó đóng vài cộm trong. Cái 2 đồng với cái 20 đồng nó khác nhau chỗ đó. Đó tôi muốn tiết kiệm nè, kia người ta lót sẵn cho đi đã ăn chết. Có chừng ngựa nó chợt té đẩy chị xuống á. Gì vậy? Nè đóng băng luôn nè, muối cục nè. Muối đóng băng. Tinh thể muối. Tinh thể muối. Trời ơi. Có nhìn tới đóng băng không? Để em về. Rẻ lắm nha. luôn. Đây có trái cây không? Muối hột nè, muối hột nè, dầm ớt. Chấm cái cây ăn, chấm hỏi ăn. Ủa mà sao giống phèn quá vậy ta? Giống mấy cục phèn á. Nè, nó ngậm nè. Sao thấy giống cục phèn quá vậy? Ôi gì đây, dưỡng từ nước rồi. Thử coi sao? Mặn quá à. Lạ quá à. Muối mặn. Thử sao vậy? Đi thử nước biển đi. Thử đây nè. Nó mặn đắng luôn á. Cởi dài ra bước xuống thử coi. Ướt luôn á. Muối hả rồi? Ăn thử miếng muối thôi. Nó mặn đắng luôn á chị. Cái gì muối vậy? Mà sao thấy nước dơ lắm nha. Dơ quá rồi lấy gì nước á. Nếm thử miếng coi chị. Mặn. Mặn hả? Mặn dữ mà đắng dữ lắm nha. Mặn đắng ngộ ha. Gọi là biển chết, nhưng đây thực chất là một hồ nước mặn kín, không hề nối ra biển. Nước mặn chủ yếu từ sông Jordan chảy về, không thoát đi đâu được. Ước tính vùng biển này mặn gấp 10 lần so với đại dương. Biển chết nằm giữa Jordan, Israel và Palestine. Muối và các khoáng chất cứ thế tích tụ theo thời gian khi nước bay hơi. Bởi hàm lượng muối trong nước quá cao khiến bất kỳ loài thực vật hay động vật nào cũng khó có thể sống sót. Khi tắm ở biển chết, không nên đeo các trang sức bằng kim loại, trừ vàng 24K. Bởi độ mặn quá mức của biển chết có thể khiến các trang sức bằng kim loại dễ bị hỏng. Ở đây có 2 bãi nha, một bãi toàn là sình bùn, còn bãi này nè cát mà tinh thể muối đóng thành đá luôn, giống như san hô vậy đó. Ôi, này là muối chứ không phải là cát biển đâu nha, mà trắng vậy nè. Ồ quá trời đẹp rồi nè, nguyên bãi biển luôn. Muối mà đóng là thành đá luôn nè, thành đá vôi luôn nè. Muối quá trời cứng luôn á trời, ngộ ha. Ôi ôi, rồi là muối không à. Ôi bên dưới kìa, nhìn dưới kìa. Vậy đó đó. Dưới kìa. Nó trong là muối không á. Mấy cục đó mới đẹp đó. Trời ơi, nước trong quá.
Cái chỗ này nước trong này, đằng kia nước đâu trong đâu. Mấy cục có mới đã đó trời. Trời ơi, ai bỏ cái miếng khăn giấy ướt mà nó đóng thành đá luôn nè. Nước quá đẹp rồi. Ở dưới rồi đóng như san hô vậy. Ở đây tắm chùm mới đẹp nè. Thử cái nước này nó mặn cái ghê luôn. Đang đi trên đây không phải là đá, không phải là san hô mà là muối đóng thành nè mọi người ơi. Ê, chụp tắm ngồi đây được không? Đợi tới đây thì tìm trên bản đồ gọi là Aman Beach nha, rồi mình tới đây. Ôi, hút xì xa trên lưng ngựa luôn. Trời, có lạc đà nè, có ngựa nè, có lừa nè. Ui. Hai ông nhóc này cưỡi ngựa lạc đà ở đây nữa chứ. Không có sỏi luôn, muối không à. Mà muối bự, muối nhỏ. Nhìn như bãi biển vậy đó. Ồ, hay quá vậy. Nổi kìa. Trời ơi. Đưa hai tay chân lên hết luôn. Wow. Nổi rồi kìa, lên bền luôn. Nổi lên bền luôn, nổi lên bền luôn. Hay quá. Dễ bơi giống biển của mình không? Nổi vậy hả? Nổi bền bền nha. Đúng luôn không? Dễ bơi giống biển mình không anh? Cái này không sao chết chìm luôn rồi. Ta đi tập lội lên đây tập được nè. Bữa giờ bón quá rặn bị nứt á, xuống đây chắc rác lắm. Thiệt. Bón quá ăn không có rau củ gì. Bơi qua Palestine, Israel luôn. Bơi qua Israel luôn. Tới vượt biên trái phép nha. Vượt biên trái phép coi chừng. Có cái vệt gì trắng ở giữa rồi cha. Ở đây có hải quân ở ngoài không đó? Muối thì sao? Coi chừng hải quân bắt lại nha. Đi luôn đi. Kìa chiến hạm kìa, chiến hạm ngoài quá trời luôn. Nhìn như biển vậy trời. Rồi là biển chết nhưng mà thật là cái hồ, một cái hồ thì như cái biển. Mà biển bự to hơn cái hồ. Kế bên biển chết á, mà đi tầm 15-20 cây là sẽ lên được một cái hồ suối nước nóng. Rồi cái đường lên đây thì quá trời cao luôn, đi vòng rất là đẹp. Đi xuyên qua sa mạc. Đây. Đây nè, suối nước nóng chảy từ trên đó xuống kìa, bốc hơi luôn. Giá vào đây là 15 dinar nha. Ôi, nằm phè ra tắm như kìa. Ở đây vui á, dễ ấm áp á. Trời lạnh nhưng mà đi tắm suối nước nóng là hết sảy. Lần đầu tiên thấy cái suối nước nóng mà đổ từ trên cao xuống vậy luôn chúng ta. Ôi, bốc hơi lên luôn kìa, đảo quá. Ấm quá à, phải xuống liền mới được. 15 dinar, JD là cỡ nhiêu ạ? 600-700 ngàn tiền Việt mà đầu tư nè rất là sơ sài luôn. Này mà gặp Việt Nam mà ban tặng cho một cái suối nước nóng vậy chắc ta đầu tư đẹp lắm luôn. Rồi đi tắm. Chào mừng mọi người đã tới Amman, thủ đô của Jordan. Đi gì đâu mà hai nước cách nhau chỉ bằng một cái Hồng Hải thôi. Từ Hồng Hải thì Fauca đã đến Tử Hải. Vậy mà hai nước cách nhau cái túc xé vậy đó. Mà qua đây chi phí tăng lên gấp 4-5 lần thấy ghê thì giá cả bên đây quá trời cao rồi. Mua cái gì cũng mắc hơn ở bên Ai Cập hết á. Thủ đô Amman này rất là ngộ nha. Nào là toàn là dốc thôi. Nè, nhà cao tầng. Còn đây thấy một cái di tích của thời La Mã nữa nè. Mình đang đi trong hành trình đi tới Israel. Nhưng mà tình hình Israel bây giờ cũng khá là phức tạp. Do là chiến tranh, bởi vậy mà mình sẽ hoãn lại nhưng mình phải xin visa nữa. Visa thì phải phỏng vấn nữa mới vào được Israel. Ở đây rất là gần với Israel rồi đó và Palestine. Cảm ơn là gì? Sao nó ra? Xuống đây. Đây là chợ trái cây ở trung tâm của Amman. Amman mùa này đi du lịch cũng rất là vắng bởi vì người ta cũng sợ do là nằm kế bên Palestine với Israel nên người ta sợ chiến tranh, sợ ăn đạn nên rất là ít khách du lịch qua đây. Du lịch đang bị đứng chậm lại. Đầu hạt rang này giống hệt y Ai Cập bữa mình thấy.
Chợ bên đây rất là sạch sẽ, đường phố bên đây sạch hơn là ở bên Ai Cập nhiều luôn. Bên đây mình thấy bên đây là giá ngang ngửa với bên châu Âu luôn. Ở Jordan mình dù là mắc nhưng mà mình không có sợ đói nha. Ở đây có quán phần cơm từ thiện ở trước thánh đường nè. Nam là sắp theo nam, nữ sắp theo nữ. Hello. Trời ơi cơm nóng luôn nè, vừa mới hâm xong luôn nè. Giống như phần cơm trên máy bay vậy đó. Trong này là cơm có thịt bò, cà chua nữa. Miễn phí mà làm rất là chỉnh chu ha, đẹp ghê. Cơm nè có thịt với cà chua. Đây là cơm trắng. Trời ơi, hấp dẫn luôn, nóng hừng hừng luôn. Quá hay. Hú hồn. Đi lướt qua đâu có biết đâu trời. Lên Việt Nam nha, anh khỏe không? Dạ, hết hồn. Đâu đâu chào cho vui, cứ nói China. Tôi cưng anh coi. Dạ. Có coi luôn. Mỗi ngày đó. Lên mình chào. Đi bên Tàu đó, đi bên đủ Có. Bữa nay ôi. có fan ở Yemen luôn nha. Hỏi sao nói được tiếng Việt? Việt Nam, em sống Ôi, ở hả? Việt Nam. Mà anh sống ở đây hả? Sống bên Yemen. Sống ở Yemen. Ở Yemen chạy qua đây. Nhưng mà anh là người quốc tịch gì? Quốc tịch là quốc tịch Yemen. Ở đó đang nổi chiến đúng không anh? Hả? Nổi chiến anh qua đây. Nó nói tiếng là ở Việt Nam ở gia đình. Hồi xưa ở gia đình. Sài Gòn và Ở gia đình. Sài Gòn gia đình nhất á. Ở tên là Muslim thì tên Yusuf. Còn Việt Nam là tên Lê Minh Châu. Lê Minh Châu. Lê Minh Châu. Lê Minh Anh là Châu. người Lai hả? Ba Người Lai ba là người Trung Đông hả? ba là người Ả Rập là Yemen. Má là người Việt Nam, Lai. Vậy là anh đi với cả gia đình qua đây ở luôn? Đi năm 1976. Qua anh mới di cư qua bên đây là gia đình. Jordan. Ở bên gia đình đây nè. Rồi. Ở đây được 10 năm ở đây. Nãy gặp anh nói tiếng Việt mới bất ngờ đó chứ, Thì đó. chứ đâu biết đâu, nhìn không biết. Tại vì đi không hỏi anh where are you from? From Nghe China cái Giờ tụi em đi Yemen được không anh? bây giờ hả? Dạ đi du lịch nữa. Bây giờ đi không có được đâu, bây giờ ghê quá. trời giả đủ thứ rồi. Tụi không Tại vì tụi Houthi nó mệt lắm, nó làm mà sao cái nó giết người, nó ăn cướp, nó đủ thứ chuyện hết. Rồi điện nước không có rồi, đủ thứ rồi, đừng có đi. Có đi là đi Socotra nè, là đi Aden thôi. Chứ còn mà đừng có đi mấy cái xứ đó. Lên qua đây làm gì? Thì qua đây thì con cái cũng đi làm vậy đó. Bậy bạ. Vậy là anh lập nghiệp ở đây luôn hả? Anh không có làm gì hết. Tiếng Việt anh giỏi, vậy là anh biết tiếng Anh, tiếng Việt. Sanh đẻ bên Việt Nam mà, sanh đẻ bên Việt Nam đó. Anh biết tiếng Ả Rập luôn. Rồi vợ anh là người Việt hay là người Việt Nam Lai luôn, con Lai luôn. Vợ anh người gì? Người Việt Nam luôn, Lai. Mà cưới vợ Việt Nam hay là qua đây cưới vợ ở đây? Cưới vợ ở đây nè, ở bên Yemen. Nhưng mà là cũng là Lai Việt Nam luôn. Lai Việt Nam luôn. Wow. Ở đây sống chỗ nào? Con cũng nói tiếng Việt Nam luôn, nói tiếng Ả Rập Bulbul, nói tiếng Việt Nam luôn. Con đứa con lấy tuổi ở đây nè, con gái, con đứa gái Úc lấy ở đây. Rồi anh lấy bác sĩ. Anh đi từ lúc đi tới giờ có về Việt Nam lần nào không? Không có về. Chưa về lần nào luôn. Về Nhưng mà còn giữ được tiếng Việt mà nói tới gì là quá quý luôn rồi. Vậy là giờ anh còn quốc tịch Yemen thôi. Giờ còn quốc tịch Yemen thôi. Còn giấy tờ Việt Nam không còn gì hết. Không còn gì hết. Thì giờ nhìn nó đâu có biết đâu có ai biết đâu. Tự nhiên anh khỏe không nghe bất ngờ. Thì bởi vậy. Mà giọng nó rất là chuẩn luôn chứ không phải là người lớn nữa. Cảm ơn tiếng Ả Rập là gì ạ? Cảm ơn Shukran. Shukran Kazilan. Hẹn gặp lại. Vui quá. Chụp cái kỷ niệm đi. Rất là vui. Anh mà nói tiếng Việt rất là tốt. Gốc người Việt sống ở Yemen. Mà lại biết kênh của Việt Nam nữa. Biết mình nhận ra luôn. Việt mà cũng là người Việt. Lê Minh Châu nha. Lê Minh Châu. Lê Minh Châu đó, thì Việt Nam là Lê Minh Châu. Đạo tiếng đi anh. Đây em cũng Châu luôn. Em Lan Bảo Châu. Châu gặp Châu. Rồi chúc anh nhiều sức khỏe. Dâm là. Anh giỏi nha. Dạ. Tạm biệt nha. Jordan là một cái quốc gia nhỏ nhưng mà để lại rất là nhiều ấn tượng về con người, cảnh sắc cũng như là di sản nơi đây. Và Hoka đang trong quá trình hoàn tất visa Israel để mà có thể đi vô Jerusalem. Sẽ tiếp tục cập nhật trong tương lai nha. Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn đã theo dõi phần này. Nếu có nhu cầu đi du lịch bất kỳ đâu, xin hãy liên hệ với nhóm của Hoka nha.